Những sự thật thú vị về trăng đá châu Phi. Trăng đá châu Phi là một trong những loài trăng lớn nhất và mạnh mẽ nhất trong thế giới động vật. Loài vật này phải hứng chịu những tin đồn xấu về mình do những người sợ hãi chúng hoặc tôn sùng chúng lan truyền. Tin tốt là chúng rất thú vị để chúng ta tìm hiểu, ngay cả khi các bạn bóc trần những tin đồn sai lệch đó và tìm ra sự thật. Sau đây mình sẽ bật mí những thông tin đáng chú ý về loài bò sát này cho tất cả các bạn. Hiện nay, theo Wikipedia tiếng Anh, loài trăng đá châu Phi đã được đổi tên thành trăng đá Trung Phi, rất có thể là để tránh nhầm lẫn với loài trăng đá Nam Phi. Dù sao trong video này mình sẽ vẫn gọi nó là trăng đá châu Phi theo cách gọi lâu nay nhé. Cơ thể của trăng đá châu Phi khá dày và được bao phủ bởi những chiếc đốm có màu tối. Chúng thường liên kết với nhau thành một đường kẻ sọc và sắp xếp không đồng đều. Làn da với những màu sắc khác nhau gồm màu nâu, ô liu, hạt dẻ và vàng, nhưng sẽ mờ dần và trở thành màu trắng khi đến mặt dưới của cơ thể chúng. Đầu trăng đá sẽ có hình tam giác và trên đỉnh đầu được đánh dấu giống như hình ảnh của đầu ngọn giáo với màu nâu sẫm và có viền ngoài màu vàng xám. Dưới mắt được ký hiệu thành hình chữ V rất đặc biệt. Giống với tất cả những loài trăng khác, vảy của trăng đá cũng nhỏ và mịn. Trăng đá châu Phi có kích thước như thế nào? Hầu hết các con trăng đá trưởng thành có chiều dài từ 3 đến 5 mét. Trọng lượng trong khoảng 44 đến 55 kg. Các cá thể đặc biệt lớn có thể nặng 91 kg hoặc thậm chí là hơn thế. Nó được xem là loài trăng to lớn thứ tư trên thế giới. Trăng đá châu Phi sống trong môi trường ra sao? Trăng đá đặc biệt ở chỗ chúng có thể sống sót ở bất kỳ môi trường nào. Không giống với những loài rắn khác bị giới hạn trong các môi trường sống cụ thể, trăng đá phát triển mạnh mẽ ở các vùng nhiều đá, bán sa mạc, rừng cây và khu vực đầm lầy. Điều này cũng nói lên rằng trăng đá có xu hướng tập trung quanh những nơi có nước. Chúng thường được tìm thấy ở gần sông, hồ, suối và đầm lầy. Mặc dù chúng không thực sự sống dưới nước, nhưng cũng là những vận động viên bơi lội cừ khôi và có thể lặn dưới nước trong một khoảng thời gian dài. Điều này cũng hỗ trợ trăng đá phục kích những con mồi đến vùng nước đó để uống nước. Trăng đá châu Phi có nọc độc không? Trăng đá là loài trăng, vì vậy chúng không thể tiêm nọc độc vào con mồi. Chúng thậm chí cũng không có răng nanh. Tuy nhiên, trước khi vuốt ve chúng, các bạn nên biết rằng trăng đá cũng có những chiếc răng sắc nhọn và giống với những cây kim, giúp trăng đá có thể giữ chặt con mồi. Một sinh vật nào đó không may bị trăng đá châu Phi cắn phải và bắt được, chúng sẽ quấn quanh và từ từ siết chặt con vật đó cho đến khi con vật chết đi. Đây cũng là cách săn mồi của tất cả những loài trăng. Về chế độ ăn, con mồi của trăng đá tử vong là do ngừng tim chứ không phải do ngạt thở hoặc bị bóp nghẹt. Trăng đá ăn nhiều loài động vật gặm nhấm lớn, ngoài ra còn có khỉ, heo rừng, linh dương, kền kền, dơi ăn quả, kỳ đà, cá sấu, vân vân trong các khu rừng, và ăn chuột, gia cầm, chó, dê ở ngoài ngoại ô. Đôi khi chúng cũng sẽ ăn cá, thỉnh thoảng còn ăn cả con của những loài thuộc họ mèo lớn như báo hoa mai, sư tử, báo guepa, linh cẩu, chó rừng và chó hoang châu Phi. Tuy nhiên, những cuộc chạm trán này rất hiếm vì những loài thuộc họ mèo khi trưởng thành có thể dễ dàng giết chết trăng hoặc đủ khả năng chống lại chúng. Vào ngày 1 tháng 3 năm 2017, người ta đã quay lại hình ảnh một con trăng đá châu Phi dài 3,9 mét đang ăn thịt một con linh cẩu đốm cái nặng 68 kg. Những lần chạm trán thế này cho thấy trăng đá hoàn toàn đủ khả năng để săn và giết những loài động vật lớn hơn và nguy hiểm hơn những gì người ta tưởng tượng. Trăng đá châu Phi có nguy hiểm không? Có hung hăng không? Câu trả lời cho cả hai câu hỏi này đều là có nhé. Mặc dù không hung hăng như rắn hổ mang chúa, nhưng trăng đá không phải là loài động vật dễ bảo đâu. Chúng tấn công con mồi một cách nhanh chóng và đầy bất ngờ, giống như những kẻ săn mồi phục kích. Và trăng đá trở nên hung dữ khi chúng kiếm ăn, làm tổ và bảo vệ con non của mình. Chúng thậm chí không thích sống chung với những cá thể cùng loài. Trăng đá châu Phi cũng được biết đến là một sinh vật dũng cảm khi có thể hạ gục các loài động vật lớn hơn. Các bạn đã bao giờ nghe qua những câu chuyện về những con trăng khổng lồ nuốt con mồi lớn đến mức khiến cho chúng không thể cử động được chưa? Đó là những câu chuyện về loài trăng đá châu Phi. Những người dân ở châu Phi đã tình cờ bắt gặp những con trăng đã chết vì cố nuốt những con mồi quá to lớn.
Trăng đá châu Phi có ngủ đông không? Trăng đá không ngủ đông, nhưng chúng sẽ ít hoạt động vào những mùa khô hạn ở các khu vực mà chúng sinh sống. Mùa này cũng được xem là mùa ngủ hè đối với trăng vì chúng không săn mồi, làm tổ, giao phối hoặc khai phá lãnh thổ mới như chúng vẫn thường làm. Mùa ngủ hè chính xác của trăng đá sẽ phụ thuộc vào thời tiết ở quốc gia mà chúng sinh sống. Trăng đá châu Phi có sống thành đàn không? Trăng đá là sinh vật sống đơn độc, chúng thích sống và săn mồi một mình hơn. Nhưng vào mùa giao phối thì điều này trở thành một ngoại lệ, bởi chúng sẽ kết đôi với nhau để sinh sản. Nhưng điều này không tồn tại lâu và con đực cũng sẽ rời bỏ con cái ngay sau khi chúng bắt đầu xây tổ. Kẻ thù tự nhiên của trăng đá châu Phi là những sinh vật nào? Trăng đá rất dễ bị tổn thương trước những loài mạnh mẽ và nhanh nhẹn như sư tử. Đặc biệt là sau khi con trăng vừa ăn một con mồi lớn, trăng đá sẽ không thể chạy trốn hoặc không thể co lại và quấn lấy kẻ thù như chúng vẫn thường làm do cơ thể chúng đã bị căng phồng. Trăng đá khi còn nhỏ cũng không có nhiều khả năng tự vệ. Vì vậy có nhiều loài động vật đến giết và ăn thịt chúng như chim, ếch, chó, linh cẩu, nhện và các loài rắn khác. Nhưng có một điều thú vị là nếu như những con trăng có thể sống sót đến tuổi trưởng thành, chúng sẽ quay lại để săn những sinh vật này. Đây chính là một ví dụ thực tế về quy luật sinh tồn trong cuộc sống. Trăng đá châu Phi có phải là loài thích sống về đêm không? Trăng đá hoạt động mạnh nhất vào ban đêm, đặc biệt là khi chúng đang nỗ lực săn mồi. Tuy nhiên, trăng đá cũng không ghét ban ngày và chúng thường phơi nắng vào những tháng mùa đông để chúng có thể điều hòa nhiệt độ cơ thể. Trăng đá là loài động vật máu lạnh, vì vậy điều quan trọng là chúng phải kiểm soát được nhiệt độ cơ thể. Chỉ là chúng thích đi săn vào ban đêm hơn mà thôi. Điều kỳ lạ nhất ở trăng đá châu Phi là gì? Trăng đá châu Phi được xem là một loài trăng nguyên thủy vì chúng có 2 lá phổi, trong khi hầu hết các loài rắn chỉ có 1. Chúng cũng có một cái bướu cứng ở phía dưới cơ thể. Trăng đá châu Phi nhìn thế giới này như thế nào? Có thể mọi người từng nghe qua loài rắn có thị lực rất kém và trăng đá cũng thế. Chúng không phải không thể nhìn thấy mà là chúng không thể nhìn bằng đôi mắt của mình. Lưỡi của trăng đá có thể ngửi được môi trường xung quanh nhờ các thụ thể đặc biệt trong mô. Nếu con mồi đang ở gần, lưỡi của chúng sẽ cảm nhận được. Trăng đá cũng có một cơ quan nhỏ nằm trên khoang mũi của chúng được gọi là cơ quan Jacobson. Cơ quan này có thể phát hiện pheromone trong không khí. Vì vậy nó rất hữu ích trong việc xác định chính xác vị trí của những con mồi đang cảm thấy lo lắng hoặc sợ hãi. Cuối cùng, trăng đá có các lỗ cảm ứng nhiệt trên vảy có thể giúp chúng xác định vị trí của cả kẻ thù và con mồi. Trăng đá chủ yếu sống trên đất bằng, nhưng chúng cũng là một trong những loài leo trèo rất giỏi và thường có thể quấn bản thân vào những cành cây. Trăng đá thường sinh sản vào mùa xuân. Là loài đẻ trứng nên chúng thường đẻ từ 20 đến 100 quả trứng dài có vỏ cứng trong những cái hang cũ do các loài động vật bỏ lại, gò mối hoặc những cái hang động. Trăng đá cái sẽ bảo vệ tổ của chúng bằng cách cuộn cơ thể quanh trứng, bảo vệ trứng khỏi những kẻ săn mồi và có thể ấp cho đến khi chúng nở ra vào khoảng 90 ngày sau đó. Con non phát triển tốt vào giai đoạn mới sinh và có chiều dài từ 45 đến 60 cm. Chúng gần như giống hệt những con trưởng thành, ngoại trừ có nhiều màu sắc tương phản. Khi trứng đã nở, con non thường tự di chuyển. Tuy nhiên, đôi khi trăng đá mẹ có thể sẽ bảo vệ con non tối đa trong vòng 2 tuần để bảo vệ chúng khỏi những kẻ săn mồi. Trăng đá trẻ có thể sinh sản khi chúng được 3 đến 5 tuổi. Trăng đá châu Phi sống được bao lâu? Tuổi thọ trung bình của trăng đá châu Phi là từ 20 đến 30 năm. Những kẻ săn mồi này có tuổi thọ cao và thường được nuôi nhốt. Con trăng đá châu Phi sống lâu nhất được bảo vệ trong vườn thú San Diego được ghi nhận sống khoảng 27 năm 4 tháng. Trăng đá châu Phi giao tiếp với đồng loại như thế nào? Trăng đực sẽ gửi đến con cái những rung động của cơ thể trong khi giao phối. Ngoài ra, những con trăng đá này cũng sẽ trao đổi với nhau thông qua pheromone và đánh dấu mùi hương để có thể cảnh báo những thông điệp khác nhau. Trăng đá châu Phi có thể di chuyển nhanh ra sao? Những cuộc tấn công của trăng đá khá nguy hiểm. Loài trăng này không phải là loài di chuyển nhanh và chỉ di chuyển với tốc độ gần 1,6 km trong 1 giờ.
Tuy nhiên, trăng đá có thể ngụy trang ở những môi trường xung quanh và điều này hỗ trợ trăng đá có thể tiếp cận con mồi và giết mồi. Trăng đá châu Phi tự vệ như thế nào? Trăng đá thường ẩn mình trong những rừng cây rậm rạp để tránh bị phát hiện. Nhưng nếu chúng bị dồn vào đường cùng, cả những con chưa trưởng thành và đã trưởng thành đều sẽ nhanh chóng lao vào kẻ đang tấn công chúng. Nếu bị tóm hoặc giữ chặt, chúng thường sẽ cắn kẻ tấn công và cắn thật chặt, trong khi cơ thể uốn lượn để tiếp cận và siết chặt kẻ thù. Tuy nhiên, những con trăng này không thực sự hung dữ, chúng chỉ tấn công để phòng thủ và xem đó là kế sách cuối cùng mà thôi. Mặc dù vậy, trăng đá châu Phi thường sẵn sàng để cắn đối thủ nhằm phòng vệ nhiều hơn so với loài trăng Miến Điện. Trong những tháng lạnh giá, trăng đá tích cực làm chậm quá trình trao đổi chất và ít tiêu hao năng lượng nhất có thể. Nhưng lúc này chắc hẳn chúng rất khát và rất đói. Loài trăng đặc biệt này sẽ bắt đầu di chuyển và dường như chúng có thể đi một quãng đường khá xa để tìm kiếm nguồn nước gần nhất. Tuy nhiên, trăng đá con chủ yếu hoạt động vào lúc bình minh và hoàng hôn. Chúng thường lui tới những nơi an toàn như những phiến đá hoặc thân cây rỗng cả ngày lẫn đêm. Clip phân tích fast về loài trăng đá châu Phi sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn vì đã xem. Xin hẹn gặp lại trong clip lần tới.